cây giống Tuấn Chu kính chào quý khách. Vài năm gần đây, các mặt hàng trái cây Việt Nam đã không chỉ bó hẹp ở thị trường trong nước hay chỉ xuất khẩu sang Trung Quốc mà đã được tiếp cận với các thị trường khó tính như Mỹ, Nhật, Australia, Hàn Quốc, EU. Việc thâm nhập các thị trường này đã khẳng định được thương hiệu trái cây Việt trên thị trường quốc tế, đồng thời tăng cao giá trị sản xuất và thu nhập cho nông dân. Qua nhiều năm đồng hành cùng bà con, chúng tôi đã thấy được những khó khăn khi chọn loại cây giống nào trên từng loại đất, từng loại địa hình, khí hậu từng vùng, đặc biệt là không nhận dạng được hàng thật, hàng giả. Hiểu được điều đó, quý bà con đến với cây giống Tuấn Chu, những khó khăn trên sẽ được giải quyết triệt đề bằng chính sự tâm huyết trong từng sản phẩm khi sản xuất hoặc liên kết sản xuất. Với phương châm, có tâm rồi sẽ có tầm, cây giống Tuấn Chu luôn cam kết giống chuẩn, khỏe mạnh, tư vấn tận tình, mang tới cho quý bà con những giá trị cao nhất và sẽ mãi là như vậy. Trải qua gần 20 năm trong nghề, cây giống Tuấn Chu mang sứ mệnh góp phần nào đó cho nền nông nghiệp Việt Nam phát triển vững mạnh, cũng nhờ phần lớn được quý bà con tin tưởng, nhất là các tổ chức hợp tác xã. Điều đó đã thúc đẩy chúng tôi không ngừng nỗ lực hoàn thiện để vươn tới vị trí dẫn đầu tại Hưng Yên. Hiện chúng tôi cung cấp giống cây ăn quả có sản lượng cao như bưởi, cam, chanh, mít, hồng, nhãn, táo, ổi và nhiều loại cây giống ăn quả khác cho người dân và các cơ sở. Các giống cây trồng của chúng tôi luôn được tuyển chọn kỹ càng, chăm sóc theo đúng tiêu chuẩn kỹ thuật ngành nông nghiệp, vậy nên luôn đạt chất lượng cao với nhiều ưu điểm nổi bật, chống chịu bệnh hại tốt, khỏe mạnh, khả năng sinh trưởng cao, hoa quả chữa cành, bội thu qua từng mùa vụ. Để yên tâm sản xuất, hãy lựa chọn các loại cây giống do cây giống Tuấn Chu cung cấp. Liên hệ hotline 0975 626 116, Zalo, website caygiongtuanchu.com, fanpage cây giống Tuấn Chu HI, hoặc đến tại địa chỉ Mễ Sở, Văn Giang, Hưng Yên để trải nghiệm trực tiếp sản phẩm. Cây giống Tuấn Chu, người bạn đồng hành vì nhà nông giàu mạnh.